Một số bạn đi phượt thì hay chụp được những cái ảnh kỳ hoa dị thảo bên đường, như những cái ảnh như thế này chẳng hạn, thì nó không sinh động. Giả sử như nếu có thêm một vài giọt sương ở đây nó sẽ sinh động hơn. Thì để làm được cái giọt sương thì đầu tiên chúng ta phải mở file. Thì đương nhiên rồi, nó mở file có cái hình chúng ta cần thêm vào, và chúng ta bấm tạo một cái lớp layer mới. Sau đó chúng ta vào công cụ elliptical mask tool, chúng ta giữ shift để tạo ra một cái hình tròn hoàn hảo. Giọt sương có thể nhỏ hơn, nhưng mà tôi tạm thời tôi cứ làm to như thế này để các bạn dễ hình dung, dễ nhìn. Sau đó chúng ta dùng công cụ gradient để tô màu, và đảm bảo là chúng ta tô màu từ màu đen sang màu trắng. Ok, chúng ta bắt đầu kéo màu đó. Sau đó chúng ta chuyển sang chế độ từ normal sang overlay. Chúng ta click đúp chuột vào cái lớp layer 1 này, đúng cái chỗ này luôn, thì nó sẽ mở ra một cái bảng layer style, và chúng ta vào cái drop shadow, click vào drop shadow và click tùy theo cái hướng sáng của cái lá mà chúng ta sẽ chỉnh sang cái hướng bóng của cái giọt nước. Như là cái hướng sáng của giọt nước thì bao giờ nó cũng ngược lại với cả cái hướng bóng đó. Và chúng ta ấn vào tích vào cái inner shadow, và chúng ta để nguyên giá trị như trên, click vào ok. Sau đó chúng ta bấm Ctrl D để hủy vùng chọn này đi. Chúng ta tạo thêm một lớp layer mới nữa, và chuyển sang công cụ bút brush tool. Chúng ta vẽ một cái chấm tròn màu trắng ở đây, tức là cái điểm sáng nhất của cái giọt nước để tạo đó. Như vậy chúng ta đã được một cái điểm sáng của cái giọt nước đó. Ví dụ như ở trên lá này thì có thể là nó có nhiều giọt nước, thì để tạo thêm nhiều giọt nước mới thì chúng ta giữ Ctrl và chọn cả hai lớp layer mới này, và chúng ta bấm vào đây, chúng ta kéo nó vào đây đấy, và chúng ta đã được thêm hai lớp layer mới giống như ban đầu. Chúng ta tạo group, và chúng ta nhét hai cái lớp layer mới này, giữ Ctrl, nhét hai lớp layer mới này vào group. Chúng ta chuyển sang công cụ move để chúng ta di chuyển đến cái điểm cần thiết. Đây chẳng hạn. Thế bởi vì là giọt nước thì cũng có hạt to hạt nhỏ, chứ không phải hạt nào cũng giống nhau. Thì chúng ta bấm cái lớp layer một copy này, chúng ta mới vào bấm Ctrl T, và chúng ta bấm chuột phải, và chúng ta chọn warp. Đấy, thì cái này là do tùy chỉnh của chúng ta thôi. Cho nó méo đi một tí. Này thì tùy vào con mắt của chúng ta thôi. Xong rồi chúng ta ấn Enter. Tương tự, nếu các bạn muốn nhiều hạt nước hơn thì các bạn có thể kéo group mà như ban đầu, chúng ta cứ kéo nó ra thôi. Thì tạm thời như thế này thì cũng có vẻ khá giống mình, nhưng mà để mà chân thật hơn chẳng hạn, thì chúng ta có thể, các bạn nhìn thấy khi mà
có cái giọt nước như thế này thì cái lá nó sẽ giống như là nó qua một cái thấu kính. Vì vậy là cái lá thì nó sẽ phải to hơn. Và làm cách nào? Thì chúng ta giữ Ctrl và bấm vào cái lớp layer copy này. Và chúng ta chuyển sang lớp background. Chúng ta vào filter và desktop, vào sphere. Đó. Các bạn có thể nhìn thấy nó đang làm cho cái lá có vẻ to ra tại cái điểm mà chúng ta có giọt sương. Click vào OK. Đó, như vậy sẽ chân thật hơn. Chúng ta ấn Ctrl D. Và để tạo tiếp cho cái giọt nước này thì chúng ta cũng làm như vậy. Chúng ta click vào layer 1 để lấy vùng chọn. Giữ Ctrl và click vào layer 1, lấy vùng chọn, sau đó là vào lớp background, vào filter, vào desktop và vào sphere. Chúng ta ấn OK. Đó. Chúng ấn Ctrl D. Như vậy là bài hướng dẫn của tôi là xong. Chúc các bạn thành công.